Liệu ngày 5 tháng 7 năm 2025 có thực sự đặc biệt? Một nhà vật lý người Nhật Bản, từng được quốc tế công nhận với công trình mang tên mình, đã gây chú ý khi đề cập đến mốc thời gian này như một dấu hiệu có thể liên quan đến một sự kiện quy mô lớn. Ông không tuyên bố chắc chắn, nhưng cho rằng có nhiều dữ liệu và trùng hợp đáng suy ngẫm từ NASA, từ nội bộ chính phủ và cả những hiện tượng chưa thể giải thích bằng khoa học thông thường. Đây chỉ là một dự đoán, nhưng đủ khiến cả giới nghiên cứu phải đặt câu hỏi, điều gì đang đến gần? Và tại sao lại là ngày 5 tháng 7? Câu trả lời, bạn sẽ tự mình cảm nhận qua từng phần nội dung ngay sau đây. 1. Thiên tài vật lý và cuộc gặp gỡ siêu thực, khi khoa học không còn là giới hạn. Ias Cuneo, cái tên tưởng như chỉ tồn tại trong những hội thảo vật lý hàn lâm, lại bất ngờ trở thành tâm điểm của một cuộc tranh luận chưa từng có. Không vì công trình khoa học mới, mà vì ông dám lên tiếng về một viễn cảnh khiến cả thế giới lạnh sống lưng, một thảm họa quy mô lớn có thể xảy ra vào ngày 5 tháng 7 năm 2025. Nhưng điều khiến người ta không thể làm ngơ không chỉ là nội dung cảnh báo ấy, mà là chính con người Cuneo, một nhà khoa học chính thống, từng được vinh danh tại các hội đồng vật lý Hoa Kỳ, từng giảng dạy tại Thụy Sĩ với mức lương cao gấp 7 lần Nhật Bản, từng sở hữu một phương trình vật lý mang tên mình được công bố bởi cả hai hiệp hội toán và vật lý Hoa Kỳ, lại chọn bước ra khỏi vùng an toàn của học thuật để nói về những điều vượt ngoài khoa học, UFO, linh cảm, sóng ý thức và cả tiên tri. Và nếu bạn nghĩ đó chỉ là những tuyên bố lập dị từ một nhà khoa học đã nghỉ hưu, thì bạn cần biết điều này. Bước ngoặt bắt đầu từ một sự kiện không thể giải thích bằng logic. Trong một lần lái xe vượt quá 200 km/h trên cao tốc nước Đức, ông Cuneo đã trải qua khoảnh khắc tĩnh lặng tuyệt đối. Không tiếng động cơ, không tiếng gió, không còn rung chuyển, chỉ có một không gian siêu thực, như thể thời gian ngừng lại. Và ngay giữa không trung, một công thức vật lý bất ngờ xuất hiện, rõ ràng và sắc nét đến mức ông chưa từng thấy công thức nào như vậy trước đó. Đó không phải là thứ được nghiên cứu ra bằng chuỗi suy luận dài dằng dặc, đó là thứ được thấy, như thể được truyền trực tiếp vào tâm trí. Khi quay lại hiện thực, ông ghi lại nó, phân tích, và từ biểu thức đó, ông suy ra phương trình Schrödinger, nền tảng của cơ học lượng tử hiện đại, chỉ trong vòng 30 phút. Việc đó khiến các giáo sư tại Đức đứng dậy vỗ tay trong kinh ngạc, và chỉ 2 tháng sau, phương trình ấy được công bố và chính thức mang tên ông, Ias Equation. Nhưng với Cuneo, thứ đáng nhớ nhất không phải là sự nổi tiếng, mà là khoảnh khắc phi logic ấy, thời khắc mà ông cảm nhận được rằng khoa học không còn là giới hạn. Từ giây phút đó, ông nhận ra rằng những điều kỳ bí, những tín hiệu từ vũ trụ, những năng lực tâm linh mà khoa học từng xem nhẹ, thực chất lại có sức mạnh khai mở những chân lý sâu xa hơn bất kỳ định lý nào. Và ông bắt đầu dấn thân. Cuneo không còn là một nhà vật lý cổ điển, mà trở thành một người truy tìm sự thật vượt khỏi học thuật. Ông nghiên cứu UFO không như một trò tiêu khiển, mà như một mảnh ghép còn thiếu của nhận thức nhân loại. Ông đào sâu vào mối quan hệ giữa lượng tử và ý thức, thứ mà nhiều nhà vật lý vẫn xem là huyễn hoặc. Và cuối cùng, ông bắt đầu lên tiếng, không để gây sốc, mà để cảnh báo. Bởi từ những nguồn tin ông tiếp cận, bao gồm cả nội bộ NASA và giới chức Hoa Kỳ, ông nhận ra một bức tranh kỳ lạ đang hiện ra, một biến cố lớn sẽ xảy ra đúng ngày 5 tháng 7 năm 2025. Nhưng tại sao một nhà khoa học từng đoạt nhiều vinh dự lại chọn công khai điều này? Câu trả lời nằm ở niềm tin cốt lõi của ông, rằng khoa học không chỉ là công cụ hiểu thế giới, mà phải là công cụ cảnh báo, cứu lấy thế giới. Nếu những dữ liệu ông nhận được, từ các mô hình thiên văn cho đến thông tin từ các tổ chức hàng đầu, đều cùng chỉ về một thời điểm, thì ông không thể giữ im lặng, dù phải đánh đổi danh tiếng. Và điều đáng nói là, ông không đơn độc. Những trải nghiệm phi thường mà ông mô tả về việc thấy công thức trôi nổi giữa không trung cũng từng được Einstein, Ramanujan và nhiều thiên tài khác mô tả bằng cách riêng. Họ không tính ra, họ nhận được, đó không còn là khoa học thuần túy, đó là trực giác, là siêu thức, là kết nối giữa tâm trí con người và những tầng sóng mà vật lý chưa định nghĩa được. Cuneo hiểu điều đó, và ông chấp nhận bước qua lằn danh học thuật để nói ra điều mà ông tin là sự thật. Thứ ông đưa ra không phải là dự báo thời tiết, càng không phải lời tiên tri mơ hồ. Đó là sự kết hợp giữa dữ liệu khoa học, cảm nhận nội tâm và trải nghiệm cá nhân, điều mà ông gọi là khoa học có tâm thức. Và thông điệp ông gửi đi cũng không mang màu sắc thuyết âm mưu hay kích động sợ hãi. Trái lại, ông kêu gọi nhân loại hãy tỉnh thức, hãy hiểu rằng khoa học không phải để thỏa mãn trí tuệ, mà là để thức tỉnh đạo đức. Nếu không có nền tảng đạo đức đi kèm, thì dù bạn có viết ra bao nhiêu phương trình đi nữa, bạn cũng chỉ đang chơi với những con số lạnh lùng. Và đó là lý do vì sao ông không chỉ cảnh báo về ngày 5 tháng 7 năm 2025 như một biến cố, mà như một bài kiểm tra đạo đức cho toàn nhân loại. Chúng ta có lắng nghe không? Chúng ta có chuẩn bị không? Và chúng ta có can đảm để thay đổi cách sống trước khi quá muộn. Ias Cuneo không phải nhà tiên tri, ông là một nhà khoa học bước ra khỏi khuôn mẫu, để gióng lên hồi chuông tỉnh thức, không để hù dọa, mà để nhắc nhở, không để gây sốc, mà để gợi mở, rằng đằng sau mỗi công thức vật lý là một thông điệp dành cho con người. Và nếu chúng ta không biết lắng nghe, thì điều chờ đợi phía trước có thể không phải là câu trả lời, mà là hậu quả. 2. Thảm họa ngày 5 tháng 7, cảnh báo từ nội bộ NASA và chính phủ Hoa Kỳ. Không phải một lời tiên tri vu vơ, không phải những thuyết âm mưu vô căn cứ, và càng không phải những thông tin giật gân không có kiểm chứng,
Những gì Ias Cuneo chia sẻ về ngày 5 tháng 7 năm 2025 đến từ hai nguồn mà bản thân ông gọi là đáng tin cậy ở cấp quốc tế. Một là NASA, cơ quan hàng không vũ trụ danh giá của Mỹ, và hai là một nhân vật cấp cao trong nội bộ chính phủ Hoa Kỳ. Theo Cuneo, cả hai nguồn này đều trùng khớp ở một điểm duy nhất nhưng đủ khiến cả giới khoa học phải giật mình. 4 giờ 18 phút sáng ngày 5 tháng 7 năm 2025 theo giờ Nhật Bản, sẽ có một sự kiện mang tính toàn cầu xảy ra. Trùng hợp đáng ngờ là thời điểm này rơi đúng vào buổi chiều ngày 4 tháng 7 theo giờ Hoa Kỳ, tức là ngày quốc khánh của Mỹ, ngày mà cả nước nghỉ lễ, mọi hoạt động hành chính ngưng trệ và người dân thường không mảy may để tâm đến bất kỳ mối nguy nào. Và đây chính là chi tiết khiến nhiều người bắt đầu suy ngẫm lại, nếu một sự kiện được xác định chính xác đến từng phút từ trước 2 năm, thì đó không thể là một thiên tai ngẫu nhiên như động đất, núi lửa hay bão lớn, bởi các hiện tượng này không ai có thể tiên đoán chính xác đến từng phút từ trước 2 năm. Ngay cả công nghệ khí tượng hiện đại nhất cũng chỉ có thể cảnh báo trong phạm vi vài ngày. Vậy nếu là thiên tai, thì chỉ còn một khả năng duy nhất, một vật thể không gian đang di chuyển với quỹ đạo đã được xác định rõ ràng từ lâu, như tiểu hành tinh, thiên thạch hoặc mảnh vỡ sao chổi có khả năng va chạm vào trái đất. Tuy nhiên, nếu mọi thứ chỉ dừng lại ở đó thì có lẽ Cuneo đã không lên tiếng. Điều đáng chú ý hơn nằm ở giả thuyết thứ hai, một chiến dịch nhân tạo được chuẩn bị từ trước, và sự trùng khớp thời gian giữa nguồn tin từ NASA với một giấc mơ tiên tri từng gây chấn động của Tatsuki Masaki, tác giả manga người Nhật nổi tiếng với dự đoán chính xác về trận sóng thần năm 2011, khiến toàn bộ câu chuyện bước sang một chiều không gian hoàn toàn khác. Trong manga của mình, Tatsuki mô tả một giấc mơ kỳ lạ, một trận động đất và sóng thần dữ dội xảy ra đúng 4 giờ 18 phút sáng ở khu vực phía nam Nhật Bản. Thời điểm, vị trí và cường độ đều trùng khớp đến khó tin với dữ liệu mà Cuneo nhận được từ hai nguồn độc lập. Và rồi Cuneo bắt đầu kết nối những mảnh ghép. Điều ông phát hiện là một sự thật gây chấn động. Vào thời điểm đó, chính quyền Mỹ dưới thời Tổng thống Biden được cho là đã nhận thông tin sớm và ký một thỏa thuận không can thiệp trong ngày lễ quốc khánh. Tức là nếu sự kiện có thật xảy ra, chính phủ sẽ không phát lệnh khẩn cấp, không đưa tin chính thức, không có phản ứng quân sự. Mọi thứ đều được để xảy ra một cách tự nhiên. Nhưng sau khi Donald Trump tái đắc cử, Cuneo cho rằng thỏa thuận này đã bị hủy bỏ. Và từ đó, hai hướng kịch bản có thể xảy ra. Nếu đó là một sự kiện tự nhiên, như thiên thạch rơi xuống đại dương gây ra sóng thần, thì gần như không thể ngăn chặn. Nhưng nếu đó là một kịch bản nhân tạo, được thiết kế như một màn thực nghiệm quân sự, hoặc một sự kiện thao túng tâm lý quy mô lớn, thì khả năng bị hủy hoặc điều chỉnh do thay đổi chính quyền là hoàn toàn có thể. Chính sự mơ hồ giữa hai kịch bản này khiến Cuneo quyết định phải lên tiếng. Ông không khẳng định bất kỳ điều gì, ông không tuyên bố đây là sự thật tuyệt đối. Thứ ông làm là đặt một câu hỏi buộc thế giới phải suy nghĩ, nếu mọi dữ kiện đều trùng khớp, nếu các mốc thời gian đều dẫn về một điểm, thì tại sao lại không chuẩn bị? Tại sao lại coi thường chỉ vì nó chưa được khoa học công bố chính thức? Và cũng từ đây, câu chuyện không còn là vấn đề của một quốc gia, mà là vấn đề nhận thức của cả nhân loại. Chúng ta có sẵn sàng đối diện với khả năng rằng những sự kiện lớn nhất có thể xảy ra trong những ngày tưởng như yên bình nhất. Chúng ta có dám nhìn lại hệ thống kiểm soát thông tin, khi mà chỉ cần một quyết định cấp cao có thể che giấu toàn bộ một thảm kịch khỏi mắt công chúng. Ias Cuneo đưa ra nhận định cuối cùng của ông, dù là thiên tai hay nhân tạo, vấn đề không phải là có nên sợ hãi hay không, mà là có dám chuẩn bị hay không. Bởi nếu tất cả đều đúng, thì ngày 5 tháng 7 năm 2025 không chỉ là ngày lễ của nước Mỹ, mà có thể là cột mốc phân chia giữa hai giai đoạn nhận thức, trước và sau khi nhân loại buộc phải chấp nhận. Thế giới không hoàn toàn nằm trong vòng kiểm soát của khoa học chính thống, và những thứ tưởng như mơ hồ, đôi khi lại chính là những mảnh ghép bị cố ý giấu đi trong hệ thống vận hành quyền lực toàn cầu. Cuneo chọn chia sẻ mọi thứ vì ông tin rằng con người có quyền được biết, dù là để hy vọng hay chuẩn bị. Ông không cố chứng minh bản thân đúng, ông chỉ ra rằng khi những dấu hiệu đều quy tụ về một điểm, thì sự im lặng đôi khi chính là sự đồng lõa với thảm họa. Và từ một nhà vật lý từng được công nhận toàn cầu, tiếng nói của ông không thể xem thường. Nó không đến từ cảm xúc, mà từ logic, không đến từ hoang tưởng, mà từ dữ liệu. Và điều đáng sợ nhất không phải là viễn cảnh 5/7 có xảy ra hay không, mà là việc nhân loại đã trở nên quá tự mãn để tin rằng không điều gì có thể xảy ra, chỉ vì nó chưa từng xảy ra. 3. Người ngoài hành tinh, siêu ý thức và một tộc người bí ẩn ở Siberia. Ias Cuneo đã đưa ra những tuyên bố vượt xa giới hạn thường thấy. Người ngoài hành tinh không chỉ tồn tại, mà đã từng tiếp xúc với con người. Không phải những sinh vật da xám thấp bé trong trí tưởng tượng của Hollywood, mà là những thực thể cao lớn, có ngoại hình giống người Bắc Âu, với mái tóc vàng và đôi mắt xanh biếc như phản chiếu ánh sáng từ một thế giới khác. Nhưng điểm đáng sợ không nằm ở ngoại hình, mà ở khả năng của họ truyền dữ liệu trực tiếp vào não người thông qua sóng ý thức, bỏ qua mọi hình thức ngôn ngữ, công cụ hay thiết bị. Theo Cuneo, các nhà khoa học từng tiếp nhận bản thiết kế chi tiết của một chiếc UFO mà không qua bất kỳ văn bản, email hay vật thể nào, chỉ bằng một đợt chấp não như thể ý tưởng được tải thẳng từ một đám mây lượng tử vũ trụ. Nhưng chiếc tàu bay đó lại không hoạt động. Các kỹ sư xây xong khung, lắp đầy linh kiện, nhưng nó vẫn chỉ là một cục sắt vô dụng. Họ không hiểu vì sao, cho đến khi người ngoài hành tinh trả lời, các ông chỉ lắp được phần xác, nhưng con tàu cần có hồn, và để đánh thức phần hồn đó, họ cần một người anesthesia.
Cái tên nghe có vẻ lạ kỳ nhưng lại là chìa khóa mở ra một trong những tiết lộ sâu sắc nhất mà Kunio từng chia sẻ. Một tộc người sống biệt lập trong rừng Siberia, mang theo năng lực siêu ý thức có thể kết nối với công nghệ ngoài hành tinh ở tầng năng lượng mà con người hiện đại không thể tiếp cận. Tộc người đó không sống theo quy tắc văn minh hiện đại. Họ không dùng điện thoại, không có internet, không cần đến sách vở hay máy tính. Nhưng kỳ lạ thay, họ biết tất cả. Họ hiểu về cấu trúc vệ tinh, cơ chế internet, cả nguyên lý vật lý lượng tử dù chưa từng học qua trường lớp. Kunio gọi đó là năng lực đọc trường thông tin vũ trụ, một khái niệm tương đương với việc truy cập cơ sở dữ liệu linh hồn của vạn vật. Từng cá thể trong tập Anastasia giống như một thiết bị sống có thể kết nối với tần số cao hơn, nơi lưu trữ mọi thông tin từ quá khứ, hiện tại đến tương lai. Và họ chỉ cần tĩnh tâm, lặng yên là đã có thể tải về tri thức không giới hạn từ vũ trụ. Chính khả năng này khiến họ trở thành chiếc chìa khóa duy nhất có thể khởi động phi thuyền ngoài hành tinh bằng chính ý thức của mình. Ias Kunio không chỉ nghe kể lại, ông từng gặp một người được cho là đại diện của tập Anastasia, một người phụ nữ không hề nổi bật về ngoại hình, nhưng khi xuất hiện, mọi không gian xung quanh như thay đổi. Không cần nói gì nhiều, ánh mắt của cô ấy có thể khiến ông, một nhà khoa học thuần lý trí, hoàn toàn im lặng. Cô hỏi ông một câu mà ông nhớ suốt đời: anh có cảm nhận được tâm hồn của từng viên đá, từng cọng cỏ quanh mình không? Khi ông trả lời là không, cô nhẹ nhàng nói: vậy thì dù người ngoài hành tinh có đứng ngay bên cạnh, anh cũng không thể biết. Câu nói ấy, đối với Kunio, không phải là một lời mắng, mà là một cú tát vào hệ tư duy mà ông đã mang cả đời. Nó khiến ông nhận ra rằng tri thức không đồng nghĩa với thức tỉnh, và khoa học không phải là giới hạn cuối cùng của hiểu biết. Câu chuyện trở nên nghiêm túc hơn khi Kunio tiết lộ rằng chính nhờ kết nối với những người như Anastasia, ông mới có thể hiểu ra nguyên lý hoạt động của công thức vật lý kỳ lạ mà ông từng thấy giữa không trung. Một công thức không ai suy luận được, không bắt nguồn từ bất kỳ nền tảng toán học nào, nhưng lại có khả năng kết nối vật lý cổ điển với lượng tử hiện đại. Và hơn hết, ông khẳng định công thức đó không đến từ bản thân ông, mà được gửi đến vào đúng khoảnh khắc ông bước vào trạng thái ý thức đặc biệt. Nhiều nhà khoa học khác, từ Einstein đến Yukawa, cũng từng nói về những tia sáng trực giác như thế, nhưng không ai dám công khai điều đó vì sợ bị cho là mê tín. Chính vì vậy, Kunio tin rằng ngày 5 tháng 7 không chỉ là cột mốc của nguy cơ, mà có thể là một phép thử cho toàn nhân loại. Một mặt là khoa học hiện đại, công nghệ vũ khí, dữ liệu giám sát, mặt khác là ý thức, tâm linh và sự thức tỉnh. Nếu một thảm họa thực sự xảy ra, công nghệ có thể giúp cảnh báo, nhưng chỉ ý thức mới giúp nhân loại sống sót, không phải bằng chạy trốn, mà bằng việc kết nối lại với bản thể sâu thẳm nhất bên trong mình, nơi lưu giữ năng lượng tinh khiết của sự sống. Kunio không kêu gọi xây hầm trú ẩn hay tích trữ lương thực. Thứ ông nói đến là chuẩn bị tinh thần, là nhìn lại mối quan hệ giữa con người và vũ trụ, giữa ý thức cá nhân và nhịp đập của tự nhiên. Nếu công nghệ ngoài hành tinh đòi hỏi một dạng ý thức đặc biệt để kích hoạt, thì điều đó có nghĩa những người tiến hóa nhất không phải là người sở hữu công cụ mạnh nhất, mà là người sở hữu tâm trí tinh khiết nhất. Và nếu những gì tộc Anastasia thể hiện là có thật, thì nhân loại đang đi sai hướng. Chúng ta chạy theo công nghệ, xây dựng hệ thống AI, khám phá không gian bằng tàu vũ trụ, nhưng lại ngày càng xa rời khả năng kết nối với chính mình. Kunio cho rằng tương lai của loài người không nằm ở việc nâng cấp máy móc, mà là nâng cấp tầng nhận thức. Bởi chỉ khi đó, ta mới thực sự là một phần của vũ trụ, chứ không phải kẻ đi lạc trong bóng tối của chính trí tuệ mà mình từng tự hào. Nếu thấy nội dung này hữu ích, đừng quên thích video, chia sẻ cho bạn bè và đăng ký kênh để không bỏ lỡ những chủ đề sâu sắc và khác biệt sắp tới. Cảm ơn bạn đã theo dõi.